tiếp con chim nữa mọi người. Này kiến ăn hết trơn mất rồi. Chung là kiến ăn hết rồi mọi người. Nè, mình đặt ngay chỗ đây. Ngay cái lỗ mòn này. Chồn chưa đi mà chim đo đi trước rồi. Mệt chán mấy bà này ghê. Rồi, để mình xử lý lại cái bãi này luôn nha mọi người.